Tức là chúng hôm nay là ngày 22 tháng 11 năm 1998, chúng ta đang tại thông thường trong khóa tu mùa đông. Hôm nay chúng ta bắt đầu học kinh Phước Đức. Xin quý vị mở ra trang 109 của sách Nhật Tụng Thiền Môn năm 2000. Kinh này, kinh Phước Đức, chúng ta có thể tìm thấy nguyên bản trong tạng Pali và trong tạng Hán. Trong tạng Pali thì chúng ta gọi là kinh Mahamangala. Còn trong tạng Hán thì chúng ta có tên là kinh Cát Tường, Mangala Sutta. Trong tạng Pali, kinh này được lặp lại tới ít nhất là 3 lần. Một lần đó là ở trong cái bộ gọi là kinh tập Sutta Nipata, gọi là Mangala Sutta. Và những lần khác á, thì có khi gọi là Mangala Sutta, có khi gọi là Mahamangala Sutta. Trong khi đó thì trong tạng Hán chúng ta có kinh Cát Tường. Kinh Cát Tường nó là một phẩm ở trong một cái bộ kinh gọi là Pháp Cú Thí Dụ Kinh. Kinh Pháp Cú Thí Dụ đã được dịch từ tiếng Phạn ra tiếng Hán vào thế kỷ thứ 4. Nghĩa là trong đời Tây Tấn, đầu thế kỷ thứ 4. Đời Tây Tấn là năm 209 tới năm 306. Và như vậy thì được dịch rất là sớm, vào thế kỷ thứ 3 hoặc là đầu thế kỷ thứ 4, do hai thầy. Một thầy tên là Pháp Tử, một thầy tên là Pháp Lập. Và kinh Cát Tường là cái phẩm chót của kinh Pháp Cú Thí Dụ, The Last Chapter of the Pháp Cú Thí Dụ Kinh, tức là phẩm thứ 42. Cát nó có nghĩa là tốt, tường có nghĩa là lành. Ví dụ như khi mà một cái ngày tốt, cái good day, cái ngày mà fast nó ngược lại với nefast, cái ngày tốt á, tốt xấu. Tường cũng vậy, tường nó có nghĩa là lành. Và vì vậy cho nên các tường nó có nghĩa là điểm lành, những cái điểm tốt lành. Và trong chữ Hán nó có một cái chữ khác nữa, nó cũng có nghĩa là tốt lành, đó là chữ thoại. Như là trong tên của sư chị Thoại Nghiêm, Thủy, vi thoại vi tường,
tức là làm điều tốt, làm điều lành, làm dấu hiệu tốt, làm dấu hiệu lành. Tiếng Anh gọi là omen, auspicious, auspicious sign. Bon augure là tiếng Pháp, bon augure. Khi nào mà có cái điểm nó báo trước cái gì tốt nó sẽ xảy ra, cái nó gọi là cát tường. Và mình mong cho bữa ngày được an lành, được tốt đẹp. Mình mong cho ban đêm được tốt lành, được các êm đẹp, thì gọi là nguyện cứu quát cát tường, giải cát tường, nguyện ngày an lành, đêm an lành. Cát tường là như vậy. Tại vì cái loài người chúng ta là cứ nơm nớp lo sợ, không biết cái gì sẽ xảy ra cho mình, có thể nó rất là xui. Vì vậy cho nên khi thấy một cái gì đó thì mình nghĩ rằng cái điểm này là điểm xui. Khi nào thấy một cái gì nó tốt đẹp thì đây là điểm lành, là cát tường. Cái triệu chứng của cái sự tốt lành nó sắp xảy ra thì gọi là cát tường. Và tiếng Phạn là Mangala. Mangala có nghĩa là omen, có nghĩa là auspicious. Đúng nghĩa ra thì là Mangala nó có nghĩa là cái triệu chứng, có thể là tốt là xấu, nhưng mà thường thường người ta dùng về cái nghĩa tốt nhiều hơn. Và khi mà muốn chắc chắn là nó là điểm tốt thì thường gọi là su Mangala. Hay chữ Phạn là cái gì mà có su trước là tốt. Sukha là hạnh phúc, Dukha là khổ đau. Vậy thì Mangala nó có nghĩa là cái điểm lành, cái dấu hiệu báo trước những cái điểm lành. Ví dụ như đầu năm mà cái chậu hoa của mình nó nở một bông hoa thì mình biết là cái năm đó mình sẽ, nó tùy theo cái quan niệm của mỗi người. Đầu năm đi xuất hành mà gặp phải một cái bà nặng bóng nặng vía thì biết là cái năm đó rất là xui. Thì ở Tây Phương á, khi mà một nhà doanh thương giàu mà đầu năm mà đi ra ngoài mà gặp phải một ông thầy tu chắc là cho là xui, là tại ông thầy tu chẳng có tiền bạc gì trong túi hết. Nhưng mà ở Thái Lan hay là ở Tích Lan hay các nước Phật giáo mà đi ra mà gặp ông thầy tu là đó là điểm rất là lành. Thì nó tùy theo cái phong tục, cái tập quán của từng nước. Mình mỗi khi nhìn lên trời mà thấy có một đám mây năm màu, mình biết đó là điểm lành, cái gì tốt sẽ xảy ra. Thành ra khi mình dâng hương mình nói rằng là nguyện cho khói trầm thơm kết thành 15 sắc á, tức là mình muốn rằng sẽ có những cái điểm tốt lành nó xảy ra cho mình và cho đại chúng của mình. Xin cho khói trầm thơm kết thành mây năm sắc. Mây năm sắc là một điểm rất lành đối với người Phật giáo. Thành ra chữ Mangala mà dịch là chữ cát tường, nó rất đúng. Nhưng mà chữ Mangala nó cũng có nghĩa là tốt đẹp, phước đức, và người Tây phương ưa dịch là blessing. Trong cái bản tiếng Việt thì mình dịch là phước đức, thay vì dịch là kinh điểm lành mình dịch là kinh phước đức. Chúng ta có
những cái bài kệ của kinh Cát Tường bằng chữ Hán để chúng ta có thể so sánh với là 12 bài kệ của kinh Mahamangala bằng tiếng Phạn. Chúng ta biết rằng cái bản tiếng Phạn là thuộc về học phái Theravada, và cái bản tiếng Hán nó thuộc về học phái Thuyết Nhất Thuyết Số 1. Một bên là miền cực Bắc, một bên là miền cực Nam, và hai truyền thống đã xa cách 2.000 năm, trên 2.000 năm. Vì vậy cho nên có những cái chỗ khác nhau giữa hai cái kinh. Tuy nhiên cái cốt tủy, cái cốt lõi của hai kinh, cái ý chính nó vẫn là một. Cái điều này làm chúng ta có rất nhiều niềm tin ở nơi sự truyền thừa kinh điển và đạo Phật. Một vài điểm khác nhau không có đáng kể. Ví dụ như trong cái bản tiếng Pali ấy, thì cái người đối thoại với Bụt là một vị thiên giả, God. Còn ở trong cái bản tiếng Hán thì là một người thường thôi, không phải là thiên giả. Một cái vị Phạm Chí, tức là một ông thầy tu đạo Bà La Môn. Mà như vậy thì là cái bản tiếng Hán gần với sự thật hơn. Tức là thay vì có một vị thiên giả hiện xuống để hỏi Bụt, thì đây là một vị Phạm Chí tới hỏi Bụt, rất là thường. Nhưng mà điều đó là một vị thiên giả hay là một vị Phạm Chí, điều đó không quan trọng. Quan trọng là chỗ Bụt đã dạy ra những cái điều mà Ngài cho là những cái dấu hiệu tốt lành quan trọng nhất ở trong cuộc đời. Theo cái bản chữ Hán, tức là kinh Pháp Cú Thí Dụ Phẩm Cát Tường, thì là kinh này được Bụt dạy ở trên núi Linh Thứu. Và trong cái bản tiếng Pali thì là Bụt lại dạy kinh này ở tu viện Kỳ Thọ Cấp Cô Độc. Tuy nhiên hai cái chi tiết đó cũng không quan trọng mấy. Quan trọng là chỗ những lời dạy của Bụt có giống nhau hay là không mà thôi. Mà sự thật là nó rất giống nhau. Chúng ta hãy đọc cái bản dịch từ tiếng Pali. Đây là những điều tôi được nghe hồi Đức Thế Tôn còn cư trú gần thành Xá Vệ tại tu viện Cấp Cô Độc trong vườn cây Kỳ Đà. Hôm đó trời đã vào khuya, có một vị thiên giả hiện xuống thăm người. Hào quang và vẻ đẹp của thiên giả làm sáng cả vườn cây. Sau khi đảnh lễ Đức Thế Tôn, vị thiên giả xin tham vấn người bằng một bài kệ. Thiên và nhân thao thức, muốn biết về phước đức để sống đời an lành, xin Thế Tôn chỉ dạy. Chúng ta hãy nghe bản tiếng Hán dịch từ tiếng Phạn ra. Thời xưa, Đức Phật trú tại núi Kỳ Xà Quật thành La Dược Kỳ. Vì hàng trời và người và long thần chuyển đại pháp luân. Lúc ấy trên bờ sông Hằng phía nam núi có một người Phạm Chí Ni Kiền. Ông ta là bậc trưởng lão kỳ cựu, học rộng hiểu nhiều, đắc được ngũ thông, hiểu việc xưa nay. Ông chỉ dạy giáo hóa được 500 môn đồ. Họ đều thông đạt thiên văn, địa lý, nhân sự, không phương diện nào là không nghiên cứu thấu đáo. Các việc kết cáp cung hòa phước được mùa thất mùa họ đều biết trước. Các đệ tử Phạm Chí trước khi Phật giáo hóa đã biết tu tập nên sẵn đã có căn lành có thể độ được. Một hôm họ đưa nhau đến bên bờ sông tìm chỗ vắng ngồi bàn luận. Họ tự hỏi với nhau, dân chúng trong tất cả các nước cho việc gì là Cát Tường. Họ không trả lời được nên đến chỗ thầy làm lễ chắp tay thưa: đệ tử chúng con học đạo đã lâu, đều được thành tựu, song chưa biết dân chúng trong các nước cho việc gì là Cát Tường. Lúc đó Phạm Chí Ni Kiền đáp: lần thay câu hỏi này,
trong cõi Diêm Phù có 16 nước lớn, 84.000 nước nhỏ, nước nào cũng có việc kết tường, cát tường như là vàng bạc, lưu ly, pha lê, minh nguyệt, thần châu, voi ngựa, xe cổ, ngọc nữ, san hô, kha bối, kỹ nhạc, phụng hoàng, khổng tước. Hoặc họ lấy nhật nguyệt tinh tú, bình báu, phạm chí đạo sĩ là điểm báo cát tường mà họ yêu thích. Nếu họ thấy được những việc trên thì sẽ hết lời khen ngợi cho đây là điểm báo cát tường của cả nước. Các đệ tử hỏi, lại còn việc gì đặc biệt cát tường nữa không? Nó đối với thân có ích, và khi mạng chung được sanh lên cõi trời. Thì Phạm Chí Ni Kiền đáp, từ các bậc thầy trước truyền dạy không có việc này, sách vở cũng không thấy ghi chép. Các đệ tử thưa, gần đây nghe có người dòng họ Thích Ca xuất gia tu học, thiền tọa 6 năm, hàng phục được ma quân, đạt thành quả Phật, đầy đủ ba minh, vô ngại. Chúng ta thử đến hỏi xem sự hiểu biết của ông ta như thế nào, có bằng thầy hay không. Kế đó, thầy trò hơn 500 người theo đường núi tìm đến chỗ Phật. Đến nơi, mọi người làm lễ, rồi ngồi qua một bên. Phạm Chí Ni Kiền quỳ xuống, chắp tay thuật lại mọi việc, rồi bạch Phật. Bạch Đức Thế Tôn, các nước đều có việc cát tường như thế, không biết có việc gì cát tường hơn không? Đức Phật bảo với Phạm Chí, những điều ông bàn luận chỉ là việc thế gian. Thuận theo thì gọi là cát tường, trái lại thì gọi là tai họa, không thể có khả năng cứu độ tâm linh, chấm dứt khổ não. Pháp cát tường mà ta biết, người thực hành theo sẽ được phước, ra khỏi hẳn ba cõi và an trú được trong niết bàn. Đó là cái bài kệ. Cái bài tựa dài hơn trong cái bản tiếng Pali rất nhiều. Theo cái bài tựa này thì là có một vị đạo sĩ ngoại đạo tên là Phạm Chí Ni Kiền. Ni Kiền là một cái học phái tu khổ hạnh đồng thời với Đức Thích Ca, gọi là cái phái gọi là Nhất Ranta. Nhất Ranta mình dịch là Ni Kiền tự. Ni Kiền. Nhất Ranta là Mahavira. Cái hồi mà thầy trò mình đi Ấn Độ đó, mình có tới thăm một cái nhà thương chim. Nhà thương chim này nó thuộc về cái truyền thống Vedanta của đạo sĩ Mahavira. Cái học phái này họ tu khổ hạnh và thường thường họ không có mặc áo, họ tuồng thôi, và họ bảo vệ sự sống một cách rất là kỹ lưỡng. Có nhiều người đi quá mức, tức là mỗi khi một đạo sĩ như Kiền mà muốn đi đâu á, thì phải cầm theo cái chổi, quét một lát chổi rồi mới đỡ đặt chân lên, và nếu không thì sợ dẫm đạp lên các loài chúng sanh trên đó. Và có khi họ đeo một cái miếng vải để che cái mũi và cái miệng của họ, sợ há miệng ra thì có thể có những cái con chúng sanh nhỏ nó bay vào miệng rồi nó chết. Thành ra bảo vệ sinh mạng một cách quá khích như vậy, rất là nổi tiếng. Và đạo sĩ Nhất Ranta thì sống cùng một thời với Đức Thế Tôn. Và vì cái thái độ bảo vệ sinh mạng một cách quá khích như vậy cho nên rất nhiều người thích, và cái số tín đồ đi theo đạo sĩ Ni Kiền cũng rất là đông. Và truyền thống của phái Ni Kiền nó còn sống, nó còn tồn tại cho đến ngày hôm nay. Theo cái bài tựa này thì có một vị tu sĩ Bà La Môn, thậm chí mà thuộc về phái Ni Kiền, dạy được vào khoảng 500 người đệ tử cư sĩ. Và tuy họ không phải là thuộc vào trong truyền thống đạo Bụt, nhưng mà họ cũng tu tập đàng hoàng và làm được ra nhiều việc ích lợi như là bảo vệ sinh mạng.
Cho nên trong cái bài tựa nói rằng là nhờ có cái nhân duyên đó cho nên họ có duyên để được Đức Thế Tôn giáo hóa. Và có một bữa đó thì các vị đệ tử đó ngồi ở bên bờ sông Hằng và nói chuyện với nhau. Thì cái đề tài đàm luận của họ là những cái điềm lành nào và những điềm lành quan trọng nhất, và nước nào xứ nào người ta tin vào những cái điềm lành nào và tin vào những cái điềm lành điềm dữ nào. Thì sau đó họ nói rằng những cái điềm lành đó, những cái điềm dữ đó nó chỉ báo trước được những cái chuyện thông thường thôi. Có thể có cái điềm lành nào nó báo rằng sau này mình chết mình được sanh cõi trời, mình chết mình được giải thoát hay không? Có cái điềm lành nào như vậy hay không? Hay là chỉ có những cái điềm nó báo những cái hạnh phúc nhỏ nhỏ trong hàng ngày mà thôi? Tức là người ta muốn đi tìm tới một cái hạnh phúc lâu dài trong tương lai. Thì lúc đó không ai giải quyết được, họ mới đi tìm tới thầy họ. Thì thầy họ trả lời rằng trong truyền thống, trong kinh điển dạy lại từ nhiều thế hệ thì chưa thấy nói tới cái loại điềm lành mà có cái tác dụng lâu dài về sau, có liên hệ tới vấn đề giải thoát của mình. Thì ông thầy ông ấy từng nhận là không biết. Và trong số các đệ tử có một người nói rằng có một người thuộc dòng họ Thích Ca tu đạo thành Phật cư trú gần đây thôi, hay là anh em mình tới để thỉnh vấn coi thử ông ta có cái kiến giải nào, kiến thức nào về vấn đề những cái điềm lành báo trước rằng mình sẽ được sinh cõi trời hoặc được giải thoát trong mai hậu. Thì họ mới tìm đến Bụt, leo lên núi Thứ để tìm Bụt. Thì nhân tiện đó Bụt mới nói cái điềm lành quan trọng nhất là những cái điềm lành sau đây, và ngài nói đến sự tu tập chứ không nói đến những cái chuyện nó xảy ra trên trời, cái xảy ra dưới biển, hay là những cái như là con chim nào nó hiện ra, hoặc là cái đám mây nào nó hiện ra. Và đó là nguyên nhân của kinh. Vì vậy cho nên trong khi mình đọc kinh Phước Đức, thì Phước Đức này mình phải hiểu là cái điềm lành, những cái triệu chứng tốt đẹp và nó đem lại cái hạnh phúc lâu dài cho người tu. Thiên và nhân thao thức muốn biết về phước đức để sống đời an lành, xin Thế Tôn chỉ dạy. Loài người và loài trời, cả hai loài đều thao thức muốn biết được về những cái phước đức, những cái triệu chứng tốt để mà đi theo. Vậy thì muốn sống cái đời an lành thì phải nhận diện được những cái điềm nào thực sự là điềm lành, những cái điềm lành nào thực sự có thể đưa tới hạnh phúc lâu dài. Đó là cái ý nghĩa của câu hỏi. Và sau đây là lời của Đức Thế Tôn: lánh xa kẻ xấu ác, được thân cận người hiền, tôn kính bậc đáng kính là phước đức lớn nhất. Cái danh từ phước đức lớn nhất được lặp lại trong tất cả các bài kệ. Trong bản tiếng Pali là Mangalam Uttamam, tức là điều lành tốt nhất. Bên kinh Các Tường gọi là tối thượng các tường. Tối thượng là cao nhất, gọi là Uttamam. Còn Mangalam dịch là các tường, tối thượng các tường. Vì vậy cho nên cái kinh này mình cũng có thể dịch là kinh tối thượng các tường, kinh điềm lành cao nhất, lớn nhất. Và khi mở đầu thì Đức Thế Tôn nói rằng là cái điềm lành quan trọng nhất là cái sự kiện mình đang được ở trong một cái hoàn cảnh tốt.
có nhiều bạn tốt, có nhiều bạn hiền. Nếu mà mình thấy mình đang ở giữa những người anh, người chị, người bạn đang tu tập, đang hạnh phúc, không làm những điều dữ, không xì ke, không ma túy, không cờ bạc, không phá giới, thì đó là cái điểm lành lớn. Còn nếu mình bỏ cái môi trường đó thì đó là điểm dữ. Điều đầu tiên của Đức Thế Tôn nói. Thành ra cái chuyện quan trọng nhất á, là mình phải chọn một cái môi trường mà trong đó mọi người sống an lạc, hạnh phúc, xa hẳn những cái kẻ xấu, những cái kẻ ác, những cái người nghiện ngập, những cái người vươn vào vòng ma túy, những cái người cờ bạc, những người trộm cướp, những cái người băng đảng, xa những người đó và sống chung với những người có trí tuệ, người hiền đức và có cơ hội gặp gỡ những cái bậc mà mình có thể tôn kính, thì Đức Thế Tôn nói đó là cái điểm lành. Thứ nhất, lánh xa kẻ xấu ác, được thân cận người hiền. Người hiền đây là những cái hiền nhân, không phải chỉ là những cái người không làm chuyện ác mà thôi. Hiền nhân ở đây là những cái bậc những cái lễ sage, the wise man. Tại sao? Tại vì cái nguyên văn là Pandita. Pandita tức là những cái người hiền nhân, hiền triết á. Pandita. Và tôn kính bậc đáng kính. Có những người cái trí tuệ và cái đức độ đáng cho cuộc đời tôn kính, mà mình được tôn kính những người đáng tôn kính, thì lúc đó nó có nghĩa là mình đang ở trong một cái hoàn cảnh, nó có cái triệu chứng, nó có cái điều kiện, nó báo hiệu rằng cuộc đời của mình sẽ có hạnh phúc lâu dài. Lánh xa kẻ xấu ác, được thân cận người hiền, tôn kính bậc đáng kính là phước đức lớn nhất. Bài kể tiếp, sống trong môi trường tốt, được tạo tác nhân lành, được đi trên đường chánh là phước đức lớn nhất. Sống trong môi trường tốt, cái câu này nó cũng đồng nghĩa với lại những cái câu ở bài kệ vừa rồi, nghĩa là xa lánh những cái kẻ xấu, những kẻ ác, được thân cận với những người hiền. Đó là sống trong môi trường tốt là gì nữa. Nhưng mà được tạo tác nhân lành, chứ được ở đây nó có nghĩa là quá khứ, nó có nghĩa là trong quá khứ mình đã gieo được cái nhân lành, cho nên bây giờ mình mới có cơ duyên sống giữa những cái người tốt như vậy. Được ở đây có nghĩa là đã được. To have planted good seed in the past, và to be able to continue planting good seed. Chứ được là nó có nghĩa như vậy. Được nghĩa là đã được và đang được và sẽ được. Mà chỉ có trong môi trường tốt đó thì mình mới được tiếp tục gieo những cái nhân lành. Và sở dĩ mình được ở trong môi trường tốt đó là trong quá khứ mình đã được cơ hội gieo những duyên lành rồi. Cho nên ngày hôm nay nếu mà mình được ngồi ở giữa một cái tăng thân lành mạnh, có tu học, có an lạc, có vững chãi, có thảnh thơi, có nghĩa là trong quá khứ mình đã gieo được những cái hạt giống nào tốt đó, cho nên bây giờ mới được như vậy. Và vì vậy cho nên you have to stick to it. Anh phải tiếp tục, anh đừng có bỏ cái môi trường đó. Nếu anh bỏ là anh dài.
sống trong môi trường tốt, được tạo tác nhân lành, được đi trên đường chánh là phước đức lớn nhất. Đường chánh tức là con đường nó đưa tới sự an toàn, sự hạnh phúc, nó không đưa tới những cái nẻo xấu ác như là địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. Địa ngục ở trên trần gian nó nhiều lắm, chúng ta không có cần phải rời bỏ cái trái đất này để đi tìm địa ngục, tại vì địa ngục ở khắp nơi. Ngay trong cái thành phố mình cũng có rất nhiều địa ngục, và mình đã từng trải qua cái địa ngục đó, mình đã từng thăm viếng những cái địa ngục đó, mình biết địa ngục là cái chuyện đang có thật. Còn súc sanh là gì? Súc sanh là chỉ sống theo cái bản năng, theo cái ham muốn, theo cái tính dục của mình thôi, mà không có đạo đức, không có luân lý gì hết, gọi là súc sanh. Súc sanh cũng là có mặt ở trong loài người, chứ không phải là chỉ trong những cái loài vật mà thôi. Còn ngạ quỷ là ma đói. Ma đói thì trong loài người cũng có rất nhiều ma đói, những người không có thể có cơm ăn, có áo mặc, nhưng mà vẫn đói như thường. Đói hiểu biết, đói thương yêu, đói niềm tin, đói rất nhiều. Và con đường mà dẫn tới địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh là con đường tà. Trong khi đó thì mình biết rằng mình đang được đi trên con đường chánh, tức là con đường nó dẫn mình đi xa ba cái cõi đó. Con đường nó dẫn mình tới cái sự vững chãi, sự thảnh thơi, sự giải thoát, cho nên gọi là được đi trên đường chánh. Và biết rằng mình đang được đi trên đường chánh thì tự nhiên cái đó nó đưa ra, nó đem lại rất nhiều hạnh phúc. To know that you are on the right path, that is already a lot of happiness. Được đi trên đường chánh nghĩa là biết rằng mình đang được đi trên con đường chánh, thì đó đã là hạnh phúc rất lớn. Chúng ta đi sang cái bài kể kế tiếp. Có học, có nghề hay, biết hành trì giới luật, biết nói lời ái ngữ là phước đức lớn nhất. Có học có nghĩa là đã được tiếp nhận nền giáo dục tốt, đã được học hỏi chánh pháp, và đã có một cái công ăn việc làm mà không hại tới cái sinh môi, không hại tới cái sự sống của những người khác. Nghề hay tức là cái nghề có thể nuôi sống được mình, nuôi sống được gia đình mình mà không có làm hại người khác. Cái đó gọi là chánh mạng. Chánh mạng, right livelihood. Có học này, có nghề hay này, cái đó là điềm lành chứ gì nữa. Anh có điềm lành đó không? Chị có điềm lành đó không? Biết hành trì giới luật, có thực tập năm giới. Nếu mà anh có thực tập 5 giới, chị có thực tập 5 giới, đó là một cái điểm rất là hay, điểm rất là lành. Tại vì sẽ không bao giờ bị lôi kéo vào những cái nẻo đường xấu ác. Nếu mà tôi biết được, chắc chắn là anh đang thực tập 5 giới quý báu. Nếu mà tôi biết được chị đang thực tập 5 giới quý báu thì tôi rất là an tâm. Tôi biết rằng anh và chị sẽ không bao giờ đi vào những cái nẻo đường địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh. Và vì vậy cho nên 5 giới, sự hành trì 5 giới đối với tôi là một cái điểm lành rất lớn. Nó đã xảy ra cho anh, nó đang xảy ra cho anh và cho những người anh thương. Có học này là một điểm lành này. Đang được học là một điểm lành. Có nghề hay là một điểm lành thứ hai. Và đang biết hành trì giới và luật là một cái điểm lành thứ ba. Và biết nói lời ái ngữ, tức là không có chửi mắng, không có nói nặng người ta. Mà khi mà tôi thấy anh sử dụng cái lời nói từ tốn, an hòa,
thì tôi biết rằng anh là đang có điểm lành. Những cái tai nạn những cái khổ đau nó sẽ không có xảy ra cho anh, tại vì anh biết sử dụng cái ngôn ngữ hòa ái. Tại vì chị biết sử dụng những cái ngôn ngữ hòa ái, cho nên cái gia đình của chị, cho nên cái hoàn cảnh của chị nó sẽ không có đem lại cho chị những cái khổ đau như những người không biết sử dụng ái ngữ. Thì Đức Thế Tôn rất là thực tế, down to earth. Đức Thế Tôn nói những cái điềm lành rất là cụ thể. Được tôn cùng mẹ cha, yêu thương gia đình mình, được hành nghề thích hợp là phước đức lớn nhất. Mẹ cha là người đã sinh thành ra mình, đã nuôi lớn mình, và bây giờ mình có thể làm chỗ nương tựa cho mẹ, cho cha mình. Đó là một cái điểm lành rất lớn. Có nhiều cách để làm chỗ nương tựa cho cha mẹ. Mình có thể làm chỗ nương tựa vật chất cho cha mẹ, nhưng mà mình cũng có thể làm chỗ nương tựa tinh thần cho cha mẹ. Đi làm đem về cho cha mẹ một ít tiền, điều đó là rất quý. Nhưng mà có thể có nhiều bậc cha mẹ họ có nhiều tiền nhưng họ đau khổ vô cùng. Trong khi đó nếu mình biết trì giới, mình biết thực tập, mình biết làm chỗ nương tựa cho gia đình những cái lúc mà gia đình lâm vào tình trạng khổ đau khó khăn, thì lúc đó mình là cột trụ của gia đình, mình có thể nâng đỡ gia đình mình được. Cái lịch sử của những người xuất gia đã chứng tỏ điều đó. Tuy là mình không có đi làm việc ở ngoài đời, không có gửi tiền về cho cha mẹ, nhưng mà nếu mình tu học vững chãi, thảnh thơi, có hạnh phúc, độ được nhiều người, thì mình hồi hướng rất nhiều công đức về cho cha mẹ. Và khi mà gia đình có những khó khăn, thì mình là vì lãnh đạo tinh thần của gia đình, mình có thể thu xếp được êm đẹp cái hoàn cảnh của gia đình. Những cái chuyện này đã từng xảy ra đối với tất cả những cái bậc xuất gia. Các thầy, các sư cô nào mà tu học thành công đều trở thành những cái vị lãnh đạo tinh thần cho gia đình hết. Và giờ họ nhỏ tuổi, nhưng mà trong gia đình tin vào họ, tại vì họ là những người có đạo đức. Và khi họ mở lời ra để can thiệp, thì các anh, các chị, các cô, các chú, các dì trong gia đình đều nghe lời họ hết. Tại vì họ là họ biểu trưng cho cái quyền uy của tâm linh. Tại vì họ là người có đức, họ biết dùng ái ngữ, họ không có bị hệ lụy vào trong cái hoàn cảnh. Họ là một người giải thoát, ít nhất là họ có cái mức giải thoát cao hơn những người còn sống trong thế tục, cho nên họ sáng suốt hơn và họ hành xử trên cái từ bi, trên cái thương yêu, chứ không phải hành xử trên cái sự giận hờn và theo phe như những người khác trong gia đình. Cho nên mỗi khi các thầy, các sư cô mà tu học thành công rồi thì đều trở thành ra cái cột trụ chống đỡ cho gia đình về phương diện tinh thần hết. Mà người ta đau khổ vì vật chất ít, nhưng mà đau khổ về tinh thần rất nhiều. Cho nên người tu vẫn có thể tiếp tục thương yêu cha mẹ và trở thành cái cột trụ tâm linh chống đỡ cho gia đình như thường. Điều này đã là một cái sự thật. Và nếu mình chọn được cái nghề thích hợp thì điều đó làm cho mình có rất nhiều hạnh phúc. Có nhiều cái nghề đem lại rất nhiều tiền, nhưng mà ban đêm mình ngủ không có yên, tại cái nghề đó nó không phải là một cái nghề chánh mạng. Cái nghề đó nó làm hại người, cái nghề đó nó làm hại cái sinh môi. Cái nghề đó mình phải nói dối, không có được nói thật. Thì những cái nghề đó tuy là đem lại nhiều tiền, nhưng mà nó làm cho mình đau khổ trong chiều sâu. Vì vậy cho nên khi mà tìm được một cái nghề mà có thể biểu lộ được cái lý tưởng từ bi và cứu khổ của mình, thì mình phải biết rằng mình là một người rất có hạnh phúc, được làm cái nghề mà không có hại tới người khác, không có hại tới cái sinh môn, được làm cái nghề mà trong khi hành nghề mình biểu lộ được cái tâm từ bi của mình. Thì đó là một cái hạnh phúc rất lớn mà rất khoa học, chứ không phải là những cái tín ngưỡng vu vơ quan xuyên, mà đây là những cái điểm lành rất là chắc chắn.
Hễ cái nhân mà như vậy thì cái kết quả nó sẽ như vậy thôi. Thành ra Đức Thế Tôn giúp người ta vượt thoát những cái mê tín dị đoan và đi thẳng ngay vào những cái thực tế của sự tu tập. Mình là những người đi tu rồi, thành ra cái mục đích của mình không phải là kiếm tiền, và cái mục đích của người tu là làm thế nào để chuyển hóa những cái khổ đau trong cái tâm của mình và sống một cách thảnh thơi, an lạc và hạnh phúc với những người xung quanh. Rồi mình tổ chức những khóa tu ở tại chỗ, tại chùa, hay là mình đi các tỉnh mình tổ chức những khóa tu cho người ta tới tu học. Và trong những cái khóa tu đó họ học hỏi, họ thực tập, họ chuyển hóa những khổ đau, họ thọ giới và họ hòa giải được với nhau. Thì tuy là cái công việc tổ chức những khóa tu giảng dạy cho người đời không phải là cái nghề, nhưng mà nó đem lại rất nhiều hạnh phúc cho người tu. Tại vì khi mình thấy được rằng mình có thể hòa giải được cho một cặp vợ chồng hay là một cặp cha con, làm cho họ thương yêu nhau được, làm cho họ bỏ những thù hằn ngày xưa, thì điều đó là một cái phần thưởng rất lớn cho người tu. Và khi mình thấy được rằng mình có thể làm hạnh phúc cho những người xung quanh mình, thì cái hạnh phúc của mình nó tăng tiến rất là mạnh chóng. Đây không phải là sự mê tín, mà đây là một cái sự thực, là trong một khóa tu 300 người hay 500 người như vậy mà có hàng trăm người tới cảm ơn mình, là sau khóa tu thì trong tâm của họ đã chuyển hóa, họ nhẹ nhàng, họ thương yêu được, họ hòa giải được với những người thân của họ, thì điều đó là một cái phần thưởng rất lớn cho người tu, và nó đem lại hạnh phúc ngay lúc đó, chứ không phải là 10 năm sau mình mới có hạnh phúc. Sống ngay thẳng, bố thí, giúp quyến thuộc, thân bằng, hành xử không tỳ vết là phước đức lớn nhất. Chữ ngay thẳng đây là dịch chữ sama, hành xử một cách ngay thẳng, tức là công bình, và có khả năng hiến tặng cho đời, bố thí. Mình giúp cho họ của cải, mình giúp cho họ tiền bạc, mình giúp cho họ vật dụng, mình giúp cho họ cái kỹ thuật, hay là nếu mình không có của cải, không có tiền bạc, thì mình giúp cho họ cái giáo pháp để tu tập, giúp cho họ đừng có sợ hãi. Đó đều là những cái phẩm vật của sự bố thí hết. Trong kinh nói rằng tài thí tức là hiến tặng tiền bạc và của cải vật chất chỉ là một hình thức của sự hiến tặng thôi. Và khi mình hiến tặng cho người ta những cái phương pháp tu tập để người ta bớt khổ, thì cái đó gọi là pháp thí, nó còn quý hơn là tài thí nữa. Và nhất là khi mình hiến tặng được cái tặng phẩm thứ ba là làm cho người ta đừng có sợ hãi, gọi là vô ý thí, abaya, thì cái đó lại là một cái món quà, một cái tặng phẩm lớn lao hơn hết. Tài thí, pháp thí, vô ý thí. Và vô ý thí là một sản phẩm của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Có nhiều người là nạn nhân của sự sợ hãi, và mình làm cho người đó hết sợ hãi, thì đó là cái tặng phẩm lớn nhất mà mình có thể hiến tặng cho người. Trong mỗi người chúng ta, người nào cũng có hạt giống của sự lo sợ, của sự sợ hãi. Và nếu mình có thể làm cho tan biến sự sợ hãi trong người đó, đó là cái quà lớn nhất. Sống ngay thẳng,
trung thực, biết bố thí và có thể giúp được quyến thuộc thân bằng những cái người thân với mình. Bằng đấy tức là bằng hữu. Nếu mà giúp được những người xung quanh thì cuộc đời mình mới có hạnh phúc. Còn nếu mà mình sống cuộc đời mình chỉ chăm lo cái danh của mình và cái lời của mình thì mình không có hạnh phúc được. Có thể mình có nhiều tiền, có thể mình có cái nhà tốt, có thể mình có cái xe hơi đẹp, nhưng mà hạnh phúc không có thật. Hạnh phúc có thật là khi mình có thể giúp được những người xung quanh. Và trước tiên là mình bắt đầu bằng những người trong gia đình của mình và những cái bạn hữu của mình đang sống xung quanh mình, là quyến thuộc và thân bằng. Quyến thuộc là family và thân bằng tức là friends. Giúp quyến thuộc rồi, giúp bạn hữu rồi thì mới có thể giúp được quần chúng ở ngoài. Cho nên khi mà mình sống trong một cái tăng thân thì mình phải giúp cho được những anh, những chị, những em của mình trong tăng thân. Mà thành công rồi thì chắc chắn là mình có thể giúp được người đời. Còn bây giờ trong đời sống hàng ngày mà không giúp được anh, không giúp được chị, không giúp được em thì thử hỏi sau này có thể giúp được ai. Cho nên phải thành công ngay cái chuyện giúp ích, làm cho người xung quanh bớt khổ đau. Và đó là cái điểm lành. Điểm lành nó sẽ có kết quả rất lâu dài về sau. Hành xử không tì vết, tức là mình không có hối hận gì trong cách hành xử của mình đối với người kia hết. Đối với thầy, đối với bà, đối với cha, đối với mẹ, cái hành xử của mình nó không có cái điều gì làm cho mình phải hối hận về sau. Have I done anything that will make me regret later? Hỏi câu hỏi đó để cho từ đây về sau cái hành xử của mình sẽ không có tì vết. Cái lời nói cũng như cái hành động của mình nó không có gây ra những cái vết thương nơi người kia. Người kia có thể là cha mình, mẹ mình, thầy mình, anh mình, em mình, chị mình. Lời nói cũng như hành động đừng có gây ra những vết thương cho người kia, gọi là hành xử không có tì vết. Để sau này không có hối hận. Tại cái người mà mang cái mặc cảm hối hận thì sẽ không có hạnh phúc. Nếu trong quá khứ đã từng làm một cái gì, đã từng nói một cái gì nó gây ra vết thương rồi thì bây giờ mình phải học hỏi cái phương pháp gọi là làm mới, beginning anew, để có thể chuyển hóa đi. Và bắt đầu từ đây về sau sẽ không bao giờ nói và sẽ không bao giờ làm như vậy. Thì tự nhiên chắc chắn là trong tương lai sẽ có hạnh phúc lâu dài. Mà nếu cái tâm của mình mà nó chuyển rồi, mà mình đã quyết định từ nay về sau không có làm, không có nói những cái gì có tì vết nữa, thì tự nhiên cái tâm mình nó sạch, nó sáng ra. Và những cái tội lỗi, những cái lỗi lầm trong quá khứ nó sẽ hoàn toàn tan biến. Đây là thực hành theo cái phương pháp của Bụt dạy. Nghĩa là những cái lỗi lầm vùng dạy nó từ tâm mà nó đi ra. Nhưng mà bây giờ mình chuyển tâm lại, mình quyết định không có làm những cái lỗi lầm như vậy trong tương lai nữa, thì tự nhiên cái tâm nó sạch và những cái tội lỗi ngày xưa nó cũng mất luôn. Nó hay như vậy đó. Tâm nhược diệt thời, tội diệt vong. Nếu cái tâm mà nó đã chuyển rồi thì cái tội sẽ không còn nữa, quá khứ không còn nữa. Cái đó là cái phương pháp sám hối làm mới ở trong đạo Bụt. Chỉ khi nào mình cương quyết, mình tự hứa với mình và hứa với tăng thân là từ nay về sau mình sẽ không làm cái điều đó nữa, mình sẽ không nói cái điều đó nữa, thì tự nhiên những cái lầm lỡ, những cái tội lỗi ngày xưa nó tan biến hết. Nhưng mà cái nguyện lực phải rất mạnh thì mới đủ sức làm xóa bỏ được những cái lầm lỗi trong quá khứ. Cái nguyện lực phải mạnh lắm mới được. Mà nguyện lực sẽ không mạnh nếu mình không phát nguyện trước tam bảo và trước tăng thân. Cho nên quỳ xuống sám hối, tiếp nhận 5 giới, tiếp nhận 10 giới, quyết tâm thực hành theo thì tự nhiên tất cả những cái lỗi lầm, những cái tội lỗi trong quá khứ tiêu tan hết. Tâm nhược diệt thời, tội diệt vong. Khi mà cái tâm nó không còn cái tâm lỗi nữa thì tất cả những cái tội kia nó không còn nữa.
tâm nhiều diệt thời tội diệt vong. Thì việc này nó có nghĩa là không, thì việc này có nghĩa là cũng, vong là mất, tội cũng mất. Còn vì việc này tức là tiêu diệt. Cái tâm này là cái tâm tội lỗi. Nếu cái tâm tội lỗi mà nó tiêu diệt rồi á, thì cái tội đó nó cũng tiêu diệt luôn. Đó là cái nguyên tắc sám hối trong đạo Phật. The mind of mistakes, if it is transformed, and then the mistakes will be transformed at the same time. Hành xử không tì vết là như vậy. Tiếng Anh gọi là blameless conduct. Blameless conduct. Tránh không làm điều ác, không say sưa nghiền ngập, tinh cần làm việc lành là phước đức lớn nhất. Tất cả những cái điều gì mà mình nghĩ sẽ gây đau khổ cho mình và cho người đều gọi là ác hết. Những cái ngôn từ, những cái cử động, những cái tư tưởng nào mà có tác dụng gây đau khổ cho mình và cho người đều gọi là ác hết. Dù là nói chơi cũng vậy. Nói chơi mà làm người ta đau khổ, người ta mặc cảm cũng là điều ác. Mà không phải là người kia lẫn hết, mình cũng lẫn. Những cái tư tưởng nào mà có tính tiêu cực mà mình có thì mình cũng lẫn đủ hết. Chứ đừng có nói là người ta không biết. Không say sưa nghiện ngập, tức là không có sử dụng những cái chất liệu ma túy, những cái intoxicant. Thì ngày xưa nó chỉ có những cái loại uống thôi, intoxicant drink. Ngày hôm nay có nhiều thứ loại để chích nữa, nó ngậm nữa. Thành nên những cái loại nào mà nó làm cho cái tinh thần mình nó không bình thường thì cái đó gọi là say sưa nghiện ngập. Nếu mà mình thấy có một chàng thanh niên hay là cô thiếu nữ mà vướng vào vòng ma túy, mình thấy đó rõ ràng không phải là một cái điểm lành. Và nếu một chàng thanh niên, một cô thiếu nữ nào mà đã quỳ xuống tiếp nhận nam giới và nhất định là không sử dụng ma túy, mình biết cái này là cái điểm lành. Lời cho anh chàng, lời cho con nàng, và cũng an ninh cho gia đình của họ. Rõ ràng quỳ xuống tiếp nhận nam giới là một cái điểm lành rất lớn. Tinh cần làm việc lành, diligent in doing good things. Hết có việc nào, hết có công việc nào mà có thể đem lại hạnh phúc cho mình và cho người là mình làm hết, không có ngần ngại. Việc làm cho người cũng vậy. Việc lợi ích cho người mình làm thì mình cũng có hạnh phúc. Và khi mình làm được những công việc như vậy thì đó là triệu chứng rất là tốt, và cái hạnh phúc nó sẽ tới chắc chắn. Biết khiêm cung, lễ độ. Khiêm cung tức là humility. Lễ độ tức là có cái thái độ cung kính đối với người khác, dù người khác đó là cái người nhỏ hơn mình, dù người khác đó là một em bé, thì mình vẫn phải có cái thái độ lễ độ và khiêm cung. Tri túc và biết ơn. Tri túc là bằng lòng với những cái điều kiện tối thiểu, không cần phải xài phí nhiều. Tri túc tức là biết đủ. Từng đó cái áo cũng đủ rồi, đôi giày này cũng còn có thể đi được thêm 1 năm nữa. Ba người, 4 người ngồi học chung một cái bàn cũng được rồi, cũng cần phải mỗi người một cái bàn. Mấy cái đó đều gọi là tri túc cả.
tri túc, tiện túc, đại túc, hà thời túc. Đó là cái câu nói của cổ nhân. Tri túc, tiện túc, đại túc, hà thời túc. Lẫn biết đủ thì tất nhiên nó đủ liền. Mình nói là nó đủ rồi thì tự nhiên nó đủ. Còn đãi túc là đợi cho đến khi đủ thì lúc nào mới đủ được. Đãi túc là đợi cho nó đủ thì bao giờ mới đủ được, không bao giờ đủ hết, tại vì cái túi tham của mình là không có đáy. Nên tri túc là một cái phương pháp sống đơn giản mà có hạnh phúc liền. Còn mình nói là chưa đủ thì mình chưa có hạnh phúc, mà hãy nói đủ rồi thì tự nhiên hạnh phúc nó có liền. Đó là cái pháp tri túc. Biết ơn, gratitude. Mình phải biết ơn tổ tiên, phải biết ơn cha mẹ, phải biết ơn thầy, phải biết ơn bạn, phải biết ơn đất trời, cây cỏ, thú vật và đất đá. Nhìn ánh sáng mặt trời mình cũng biết ơn, nhìn cây cỏ đất đá cũng biết ơn, nhìn cái rừng cây cũng biết ơn, nhìn cái thức ăn sáng mình cũng biết ơn. Và khi mà sống với cái tinh thần biết ơn đó thì mình có rất nhiều hạnh phúc. Cái người biết ơn là cái người có hạnh phúc, còn người vô ơn là cái người không thể nào có hạnh phúc được. Cho nên ở Việt Nam nó có một cái giáo phái Phật giáo gọi là Phật giáo tứ ân, Phật giáo bốn ân, mà chỉ thực tập cái chuyện biết ơn thôi là cũng đủ có hạnh phúc rồi, và Phật giáo tứ ân. Biết khiêm cung, lễ độ, tri túc và biết ơn, không bỏ dịp học đạo là phước đức lớn nhất. Có một cái pháp thoại mà nhất định không có bỏ. Nghe nói có pháp thoại nhất định là không có thể bỏ được. Bận cái gì hoặc là cần đang làm cái gì cũng bỏ để đi pháp thoại, đi nghe pháp thoại. Có một cơ hội nào để học hỏi về giáo pháp là không có bỏ cơ hội đó, gọi là không bỏ dịp học đạo. Mà những người mà sống theo như vậy thì rõ ràng là họ có phước đức lớn nhất, triệu chứng của hạnh phúc lâu dài. Biết kiên trì phục thiện. Kiên trì ở đây tức là nhẫn, tức là một trong 6 ba la mật. Không có nóng nảy, biết ôm lấy, biết chịu đựng. Shanti Paramita. Paramita, Shanti tức là nhẫn nhục ba la mật. Phục thiện. Phục thiện nghĩa là khi người ta chữa cho mình, khi người ta soi sáng cho mình, khi người ta chỉ cho mình cái khuyết điểm, cái lầm lỗi của mình, mà mình không có nổi nóng, mình không có cau mày, mình vẫn dễ thương, mình có cái thái độ biết ơn thì gọi là phục thiện. Khi sư anh của mình, sư em của mình, sư chị của mình chỉ cho thấy cái khuyết điểm của mình thì mình chắp tay, mình cảm ơn, cái nét mặt mình hoan hỷ, không có giận hờn, cái đó gọi là phục thiện. Meekness when you are corrected. Biết kiên trì phục thiện, thân cận với xuất gia. Thân cận với xuất gia thì nó có cái lợi. Những người nào mà thân cận với xuất gia thế nào cũng là điềm lành, tức là mình thế nào cũng được xuất gia, hoặc là không xuất gia thì cũng được có dịp học đạo. Tại nếu không thì thân cận với xuất gia để làm gì? Thân cận với xuất gia chỉ có một cái lợi duy nhất thôi, là có cơ hội học đạo.
Cho nên mấy cái anh chàng đó mà tại sao cứ ưa tới chùa chơi với mấy thầy mấy cái cô nàng đó, tại sao ưa tới chùa chơi các sư cô, cái điều đó là điều lành lắm. Tại vì có thể mà ngày mai cô cũng xuất gia, hoặc là không xuất gia thì cô cũng thọ 5 giới 10 giới, và 10 giới xuất gia rồi, 5 giới hay 14 giới, và như vậy thì là tốt cho gia đình của cô lắm, cho gia đình của anh chàng lắm. Thành ra cái chuyện mà gần gũi giới xuất gia là một cái điểm lành rất lớn. Thân cần giới xuất gia dự pháp đàm học hỏi at the proper time, tức là biết cái ngày giờ thích hợp để có thể tới tham dự được những cái buổi pháp đàm, những cái buổi pháp thoại, gọi là dự pháp đàm hỏi là phước đức lớn nhất. Sống tinh cần tỉnh thức, học chân lý nhiệm màu, thực chứng được niết bàn là phước đức lớn nhất. Tinh cần tức là tinh tấn ba la mật, tỉnh thức tức là thực tập chánh niệm, learning the art of mindful living, thực tập chánh niệm, đi đứng nằm ngồi làm việc ăn cơm, tất cả đều làm trong chánh niệm, gọi là tập sống trong tỉnh thức. Học chân lý nhiệm màu tức là học về tứ diệu đế. Cái người nào mà đang học về tứ diệu đế, mình phải biết rằng cái đó là cái điều rất là lành. Tại vì nhờ học hỏi về tứ diệu đế mà mình sẽ tu tập và thực chứng được niết bàn, và đó là cái điểm lành lớn nhất. Là tại vì thực chứng được niết bàn là giải thoát hoàn toàn, không còn khổ đau nữa. Chung đụng trong nhân gian, tâm không hề lay chuyển, phiền não hết an nhiên là phước đức lớn nhất. Tuy rằng mình còn sống ở trong cái thế gian này, nhưng mà cái tâm của mình nó vững chãi, nó không có bị lay chuyển bởi những cái điều mình trông thấy, mình nghe thấy ở trong thế gian. Mình có thấy ai như vậy không? Nếu mà thấy một người như vậy, một người sống trong cuộc đời mà không bị cuộc đời lay chuyển, thì mình biết đó là cái điểm lành rất lớn. Người đó sẽ đạt tới cái an lạc, cái giải thoát, cái hạnh phúc lớn lao nhất. Phiền não hết an nhiên, tất cả những cái phiền não, những cái klesha, những cái afflictions nó hết, và mình trở thành ra hoàn toàn vững chãi, hoàn toàn an lành. Chữ an đây có nghĩa là perfect security, và nó có nghĩa là freedom. Khi mình thấy có một người sống trong cuộc đời mà không bị những cái lên xuống cuộc đời nó lay chuyển, mà người đó không có bị phiền não nó lôi kéo, người đó tự do, người đó vững chãi, thì mình biết rằng đó là cái điểm lành rất lớn cho người đó và cho những người liên hệ tới người đó. Ai sống được như thế, đi đâu cũng an toàn, tới đâu cũng vững mạnh, phước đức của tự thân. Đức Thế Tôn nói rằng mình đừng có căn cứ vào những cái gì xảy ra để đoán định cái việc tương lai, mà mình phải căn cứ vào trong cái hành động của mình. Hành động của mình tức là nghiệp, tức là tư tưởng, tức là lời nói, và tức là hành động của mình, cử chỉ của mình. Ba cái đó mà nó được hướng dẫn bởi Phật Pháp đó, thì chúng ta biết rằng người này tự tạo tác cho mình những cái điểm lành, và cái hạnh phúc của người này sẽ là hạnh phúc lâu dài cho đời sau. Và một cái người như vậy thì luyện vào trong bất cứ hoàn cảnh nào, người đó cũng có hạnh phúc như thường, đi đâu cũng an toàn. Tại vì cái sự an toàn này là cái sự che chở của chánh pháp, tới đâu cũng vững mạnh,
cái vững mạnh này là cái sự vững mạnh của sự trì giới và sự thực tập, thành nó an toàn vững mạnh. Đó là cái đặc tính của những người biết tu tập chánh pháp. Và cái này là phước đức của tự thân, nghĩa đây là những cái điểm lành, không phải từ ngoài nó đi tới, mà từ trong cái tự thân mình nó đi ra, thành ra rất là chắc chắn. Phước đức của tự thân ở đây nó có nghĩa là cái điểm lành nó tự mình tạo ra, chứ không phải là từ ở trên trời nó rơi xuống.